Vào những năm của thế kỷ thứ 12, sâu trong vùng đất mà ngày nay chúng ta gọi là Campuchia, một đế quốc hùng mạnh đang vươn mình lên đỉnh cao. Đó là đế quốc Khmer, một đế quốc mà tên tuổi đã vang vọng khắp Đông Nam Á. Ở trung tâm của đế quốc này, một vị vua đầy tham vọng, Suryavarman đệ nhị, quyết làm một điều gì đó thật lớn lao. Ông muốn xây một ngôi đền không chỉ để thờ thần Vishnu, vị thần Hindu mà ông sùng kính, mà còn để khắc dấu ấn của mình vào lịch sử. Và thế là Angkor Wat đã ra đời. Nếu bạn từng đứng trước Angkor Wat, bạn sẽ hiểu ngay tại sao nó khiến người ta trầm trồ. Những ngọn tháp đá vươn lên cao như những ngón tay khổng lồ chạm vào mây. Những bức phù điêu chạm khắc tinh xảo, kể lại những câu chuyện sử thi. Từng chi tiết nhỏ như những giọt mồ hôi của hàng ngàn thợ đá rơi xuống đất. Nhưng Angkor Wat không chỉ là một ngôi đền. Nó là trái tim của cả một thành phố Angkor, nơi hàng trăm ngàn người sống, làm việc, cầu nguyện và mơ mộng. Xung quanh là những hồ chứa nước khổng lồ gọi là Baray, những con kênh dài hàng chục cây số và những cánh đồng lúa trải dài bất tận. Đây không chỉ là một kỳ quan kiến trúc mà còn là một kỳ quan kỹ thuật, một hệ sinh thái được con người tạo ra để chống chọi với thiên nhiên khắc nghiệt. Thời đó, Angkor là một trung tâm sầm uất, dân chúng trồng lúa, đánh cá, buôn gia vị, vải vóc và gỗ quý với các thương nhân từ Trung Quốc, Ấn Độ rồi xa hơn nữa. Các con đường đất đỏ dẫn từ Angkor tỏa đi muôn nơi, mang theo tiếng cười của trẻ con, tiếng leng keng của xe bò và cả tiếng tụng kinh vang vọng từ khắp nơi. Đế quốc Khmer dưới sự dẫn dắt của những vị vua đã biến vùng đất này trở thành một nơi mà ai cũng muốn đến, ai cũng muốn thấy. Nhưng rồi, như mọi câu chuyện vĩ đại, cái tên nào lên cao quá cũng có ngày chạm đáy. Angkor Wat, biểu tượng của sự thịnh vượng, không bị bỏ rơi trong một sớm một chiều. Nó là kết quả của một quá trình dài, nơi thiên nhiên, con người và thời gian cùng nhau dệt nên một tấn bi kịch chậm rãi nhưng không thể cưỡng lại. Angkor không chỉ đẹp mà còn thông minh. Người Khmer biết rằng nước là mạch sống của họ. Ở vùng đất nhiệt đới này, mùa mưa thì nước trút xuống như thác, mùa khô thì đất nứt nẻ như mai rùa. Để sống sót, họ xây dựng một hệ thống thủy lợi mà ngay cả những kỹ sư ngày nay cũng phải ngả mũ thán phục. Những hồ chứa nước khổng lồ như Baray phía Tây và Baray phía Đông có thể chứa hàng triệu mét khối nước. Những con kênh nối liền chúng với nhau dẫn nước ra đồng ruộng và làng mạc, thậm chí cả những khu vườn nhỏ sau nhà. Nhờ hệ thống này, người Khmer không chỉ trồng lúa cho mình mà còn dư để bán, để tích trữ, để nuôi một dân số đông đúc mà các nhà khảo cổ ước tính lên đến cả triệu người vào thời kỳ đỉnh cao. Nhưng thiên nhiên không phải lúc nào cũng là bạn. Đến thế kỷ 13, những dấu hiệu đầu tiên của rắc rối bắt đầu xuất hiện. Các nhà khoa học ngày nay với máy móc hiện đại và những vòng cây cổ thụ đã phát hiện ra một sự thật đáng sợ. Khí hậu ở Đông Nam Á đã bắt đầu thay đổi. Từ giữa thế kỷ 14 trở đi, những trận hạn hán kéo dài hàng thập kỷ đã ập đến. Nước trong các Baray cạn dần, những con kênh từng đầy ắp nước giờ cạn trơ đáy. Lúa không mọc được, cá chết khô dưới lòng hồ. Dân chúng vốn quen với sự sung túc bắt đầu đói. Những người nông dân đứng trên đồng, nhìn trời, cầu mưa, nhưng mưa thì chẳng đến. Rồi như để trêu ngươi, khi mưa cuối cùng cũng rơi, nó lại rơi quá nhiều. Các ghi chép từ đá và trầm tích cho thấy, vào cuối thế kỷ 14, những trận lũ lớn bất thường đã quét qua Angkor. Nước tràn qua bờ kênh, cuốn trôi đất đai, phá hủy những con đập mà người Khmer đã xây dựng bằng mồ hôi và máu. Hệ thống thủy lợi vốn là niềm tự hào của họ, giờ lại trở thành một gánh nặng. Khí hậu không chỉ làm khó người dân mà còn làm khó cả triều đình Khmer. Vua chúa ở Angkor sống nhờ thuế má từ nông dân, nhờ những bao lúa đầy ắp ở trong kho. Nhưng khi lúa không còn, kho trống rỗng, ngân khố cạn kiệt, những bức tường đá của Angkor Wat vẫn đứng đó, nhưng bên trong, sự sống đang dần lụi tắt. Angkor không chỉ sống bằng lúa, nó còn là một trung tâm thương mại lớn. Từ đây, gỗ trầm hương, ngà voi và mọi thứ được chở đi khắp nơi. Những con thuyền lớn từ Trung Quốc neo đậu ở những cảng gần đó, mang theo đồ sứ và vàng bạc để đổi lấy hàng hóa Khmer. Những thương nhân Ấn Độ mang theo gia vị và ý tưởng, trong khi người Chăm từ phía đông, dù đôi khi là kẻ thù, vẫn đến để buôn bán. Ở Angkor, với vị trí giữa đất liền, là điểm nối giữa Đông và Tây, giữa Bắc và Nam. Nhưng rồi khi thế giới đổi thay, những tuyến đường thương mại dần chuyển dịch xuống phía Nam, nơi biển cả mở ra những cơ hội mới. Những cảng biển đã xuất hiện và trở nên hấp dẫn hơn. Thuyền bè không cần phải ngược dòng sông Tonle Sap để lên Angkor nữa. Chúng chỉ cần neo ở gần biển, nơi việc vận chuyển nhanh hơn, rẻ hơn. Angkor nằm sâu trong đất liền, bắt đầu bị lãng quên trên bản đồ kinh tế. Triều đình Khmer biết được điều này.
Những kho báu từng đầy ắp vàng bạc giờ thưa thớt dần. Các quan lại vốn quen sống xa hoa giờ phải cắt giảm chi tiêu. Những dự án lớn như xây thêm đền đài không còn khả thi nữa. Angkor Wat dù vẫn đẹp, không được tu sửa thường xuyên. Một viên đá rơi, một góc tường đứt, nhưng chẳng ai còn tiền để mà tu sửa. Dân chúng cũng khổ theo. Khi thương mại suy giảm, việc làm ít đi, những người thợ thủ công từng chạm khắc những bức phù điêu tuyệt đẹp giờ không còn đơn hàng. Những người bán hàng rong từng kiếm sống nhờ đám đông tấp nập quanh đền giờ ngồi nhìn đường phố vắng tanh. Angkor từ một nơi náo nhiệt dần trở thành một cái bóng của chính mình. Nếu thiên nhiên và kinh tế chưa đủ làm khó Angkor thì chiến tranh đã giáng xuống một đòn chí mạng. Vào năm 1431, quân đội Ayutthaya, vương quốc hùng mạnh đến từ Thái Lan ngày nay, đã kéo đến. Họ không đến để vui chơi hay buôn bán, họ đến để chinh phục. Cuộc tấn công này không phải là ngẫu nhiên. Ayutthaya từ lâu đã ghen tị với sự giàu có và quyền lực của Khmer. Khi thấy Angkor suy yếu, lúa mất mùa, tiền cạn kiệt, họ biết đây là cơ hội. Quân đội này với voi chiến và những chiến binh thiện chiến tràn qua biên giới, tiến thẳng đến Angkor. Người dân chạy tán loạn, những ngôi nhà cháy rụi và tiếng khóc vang lên giữa khói bụi. Dù quân Khmer đã chiến đấu hết mình, họ không thể chống lại kẻ thù mạnh hơn. Angkor đã thất thủ. Quân Ayutthaya cướp bóc vàng bạc, phá hủy một phần thành phố và rời đi với chiến thắng trong tay. Họ không ở lại để chiếm đóng lâu dài, nhưng cái họ để lại là một Angkor hoang tàn. Những bức tường đá của Angkor Wat vẫn đứng vững, nhưng bên trong, tinh thần của người Angkor đã vỡ vụn. Triều đình Khmer sau trận thua này nhìn quanh và thấy chẳng còn gì để bám víu. Vua lúc đó, sử sách không ghi rõ tên, nhưng có lẽ là một người đầy mệt mỏi đã quyết định rời đô. Họ chọn một nơi mới ở phía nam, gần Phnom Penh ngày nay. Chỗ đó gần sông Mekong, cũng không quá xa biển, dễ buôn bán, dễ phòng ngự. Angkor với những ngôi đền lộng lẫy giờ đây đầy vết tích chiến tranh và bị bỏ lại phía sau. Ban đầu, Angkor Wat được xây dựng để thờ thần Vishnu, một phần của Hindu giáo mà các vua Khmer thời đầu sùng bái. Nhưng đến thế kỷ 13, một làn gió mới đã thổi qua, đó là Phật giáo. Không giống Hindu giáo với những vị thần hùng vĩ và những nghi lễ phức tạp, Phật giáo đơn giản hơn, gần gũi hơn với dân chúng. Nó dạy về lòng từ bi, về sự buông bỏ và con đường đến giác ngộ, những điều mà người dân vốn đang khổ sở vì hạn hán và chiến tranh đã dễ dàng đón nhận. Sự thay đổi này không diễn ra trong một ngày. Nó bắt đầu từ những ngôi làng nhỏ, nơi các nhà sư áo cam đi qua, giảng dạy và an ủi. Dần dần, cả triều đình cũng chuyển sang Phật giáo. Những vị vua sau này đã xây những ngôi chùa thờ Phật với những khuôn mặt đá khổng lồ mỉm cười đầy bí ẩn. Angkor Wat dù vẫn được sử dụng nhưng lại không còn là trung tâm tôn giáo chính nữa. Người ta đến đó để cầu nguyện, nhưng không ai xây thêm, không ai sửa sang. Khi triều đình rời đi, Angkor Wat càng mất đi ý nghĩa chính trị. Nó trở thành một nơi linh thiêng nhưng không phải là biểu tượng của quyền lực. Những nhà sư vẫn ở lại, giữ lửa cho đền, nhưng họ không có sức để chống lại với thời gian. Khi con người rời đi, thiên nhiên đến, rừng nhiệt đới với những cây cổ thụ cao chót vót và dây leo dày đặc bắt đầu mọc lên quanh Angkor. Rễ cây đâm vào đá, rêu phủ lên tường, cỏ dại len lỏi qua những cái hở. Angkor Wat dù kiên cố cũng không thoát khỏi sự xâm lấn này. Quá trình này diễn ra chậm rãi nhưng lại rất chắc chắn. Không ai chặt cây, không ai dọn dẹp vì chẳng còn ai ở đó để làm. Dân chúng đã theo triều đình xuống phía nam, để lại Angkor cho rừng và gió. Nhưng điều thú vị là Angkor Wat không chết hẳn. Dù bị rừng che phủ, nó vẫn là một nơi linh thiêng. Những người hành hương vẫn tìm đến, đốt nến, dâng hoa và cầu nguyện dưới bóng của những ngọn tháp. Angkor Wat không bị bỏ rơi vì người Khmer ghét bỏ. Họ rời đi vì không còn lựa chọn nào khác. Thiên nhiên quay lưng với họ, kinh tế sụp đổ, chiến tranh tàn phá, thời thế đổi thay. Nhưng ngay cả khi bị rừng che phủ, Angkor Wat không bao giờ bị lãng quên hoàn toàn. Nó ngủ một giấc dài cho đến khi những người Pháp và thế giới hiện đại phát hiện ra, biến nó trở thành di sản thế giới. Ngày nay khi nhìn vào Angkor Wat, bạn không chỉ thấy đá và cây, bạn thấy một câu chuyện về một đế quốc từng vĩ đại, về những con người đã chiến đấu với trời đất, về cách thời gian luôn là kẻ chiến thắng cuối cùng. Angkor Wat vẫn ở đó, đẹp, kiêu hãnh như một lời nhắc nhở. Không ai, không gì có thể chống lại được dòng chảy của lịch sử và thời gian.